Hello và chào mừng anh em trở lại với video tiếp theo trên kênh. Như tôi đã hứa, thì hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau nói về hai chapter tuy không liên quan gì nhau, nhưng thực tế lại rất liên quan đến nhau này. Những đao phủ của hoàng đế, Space Wolf, và những chú bé có sở thích mượn đồ, Blood Raven. Dù bạn có bậm trợn, hung hãn hay ngầu lòi đến đâu đi chăng nữa, nhưng kho của bạn có quá nhiều đồ ngon thì xin chúc mừng. You win! Hôm nay chúng ta sẽ nói về những món đồ mà Blood Raven đã chôm chĩa từ Space Wolf nhé. Và từ đó chúng ta sẽ cùng nhau phân tích xem tại sao giả thuyết Blood Raven có nguồn gốc từ Thousand Sons lại là hợp lý nhất nhé. Giờ thì không dài dòng nữa đi thôi nào. Có thể nói nếu trong Warhammer trộm cắp là một việc hợp pháp thì tôi nghĩ Blood Raven sẽ tổ chức một buổi lễ vinh danh dành cho Space Wolf. Đại loại kiểu, lễ vinh danh người bị chúng tôi chôm đồ nhiều nhất. Thật vậy, Blood Ravens có rất nhiều cổ vật. Nếu họ mang tất cả ra và trang bị chúng để đi đánh nhau thì chắc có lẽ đó sẽ là trận chiến có giá trị lớn nhất mà đế chế từng chứng kiến. Và để có kho cổ vật lớn đến vậy thì đối tượng trở thành nạn nhân của họ cũng rất nhiều. Không chỉ riêng các chapter đồng nghiệp khác, bọn Xenos hay cả Chaos cũng không thoát khỏi sự tiện tay của họ. Blood Ravens có gần 100 cổ vật mà theo họ là được tặng từ các phe phái khác. Các tựa game Dawn of War thì luôn khẳng định rằng nhiều cổ vật trong số này là được trao tặng, đặt tên để vinh danh, hoặc tìm thấy trong một hoàn cảnh hoàn toàn vô tình. Nhưng mà theo tôi chắc là vô tình một cách cố ý anh em ạ. Điều buồn cười nhất là rất nhiều trong số những món quà này lại đến từ các chapter vốn dĩ cực kỳ ghét Blood Ravens. Và người tặng họ nhiều quà nhất trong vũ trụ 40K chính là Space Wolf. Với tổng cộng 9 món, tôi khá chắc là trong kho của những chapter kế thừa từ Space Wolf, có khi lại không có nhiều cổ vật từ Space Wolf bằng kho của Blood Raven. Lưu ý một chút trước khi bắt đầu vào danh sách các cổ vật bị quạ máu thó, thì phần này chủ yếu là món vũ khí xuất hiện trong Dawn of War nên nó cũng khá ít thông tin. Và thông tin trong video thì tôi tham khảo từ video On Stolen Blood Raven Relics, Dawn of War Lore Explained của Astartes Anonymous. Và nếu anh em muốn tìm hiểu nhiều hơn về các cổ vật khác mà chapter này đã đánh cắp thì có thể xem nó qua link ở phần mô tả của video nhé. Giờ thì bắt đầu vào vấn đề chính của video thôi nào. Đầu tiên trong danh sách này là The Axe of the Frostrider. Nó là một trong những món cổ vật rất được tôn kính, từng được sử dụng bởi Otto Frostrider, chiến binh huyền thoại của Space Wolves. Ông nổi danh khi dùng vũ khí này hạ gục nhà vô địch Chaos Hasdrubal. Điểm thú vị ở đây là chiếc rìu này được ông ta lấy từ tay một người đồng đội đã ngã xuống để cắm thẳng vào giữa trán của Hasdrubal. Sau khi Frostrider hy sinh, cây rìu được cho là đã được an táng cùng ông trong một hầm mộ băng giá bên dưới cánh đồng băng Asahem. Tuy nhiên, nó vẫn tiếp tục xuất hiện nhiều lần qua hàng thiên niên kỷ, luôn vào những thời khắc nguy cấp nhất để hạ gục kẻ thù của nhân loại. Gần đây nhất, nó lại xuất hiện một lần nữa, lần này là trong tay của Blood Ravens. Tôi nghĩ chắc vì quá buồn chán khi nằm trong mộ, nên Frostrider đã đội mồ dậy để mang cây rìu này tặng cho Blood Raven. Tiếp theo sẽ là Fang of Fenris. Theo thông tin mà chúng ta biết thì nó là một cây rìu năng lượng được chế tác tinh xảo, hiện được coi là thánh vật thiêng liêng của Blood Ravens. Người tạo ra nó là Isaac Jordanos, là một Tech Marine và Master Artificer nổi tiếng của Blood Ravens. Ông ta đã tạo ra nhiều vũ khí và áo giáp cho chapter của mình. Khi đó ông ta đang tìm cách viếng thăm hành tinh quê nhà Fenris của Space Wolves để tìm nguồn cảm hứng. Và chắc chắn rồi, Space Wolves luôn nghi ngờ người ngoài, đặc biệt là đám quạ này, nên đã từ chối cho ông ta hạ cánh. Jordanos đành ở lại trên quỹ đạo. Tại đây, ông được cho là đã choáng ngợp trước vẻ uy nghi của The Fang, pháo đài tu viện của Space Wolves. Khi trở về, ông ta tuyên bố đã rèn nên vũ khí này để vinh danh họ. Đặt tên theo pháo đài đã làm ông ấn tượng sâu sắc. Nhưng điểm đáng nghi ở đây là việc ông ta tạo ra một cây rìu năng lượng mang phong cách Fenris mà chưa từng đặt chân lên Fenris, khiến nhiều người đặt câu hỏi về nguồn gốc thật sự của nó. Có lẽ ông ta đã nằm mơ thấy nó và được một vị thần nào đó của Fenris tặng cũng nên. Tiếp theo sẽ là Gift of Black Man. Nó là một cây rìu năng lượng khác mang thiết kế của Fenris. Theo lời Blood Ravens, nó được cho là do chính các thợ rèn, Artificer của chapter tự tay chế tác nhằm tri ân Wolflord lừng danh Ragnar Blackman. Nói một chút về Blackman thì ông ta là một chiến binh vô cùng mạnh mẽ, chỉ đứng sau Logan Grimner và thầy tế rune mạnh nhất của chapter, Nangel Stormcaller. Ragnar Blackman là một người xuất chúng về mọi mặt và được xem là người sẽ kế vị Logan. Quay lại với món cổ vật, thì bề ngoài nó được dự định làm quà tặng cho Space Wolves. Một món quà thể hiện sự tôn trọng, tình chiến hữu, hoặc có thể là một lời xin lỗi vì vụ việc gì đó. Tuy nhiên, khi tin tức về món quà này đến tai Ragnar, và với bản tính của Space Wolf, ông ta đã bật cười lớn và gạt phăng đi. Cứ để họ giữ mấy món đồ trang trí đó đi,
Ai biết được, lỡ nó được mang ra từ kho của họ, rồi sau đó đổi tên và tặng lại cho họ thì sao? Matchless Savagery Approach. Đây là một cây rìu năng lượng kiểu Fenris khác, được cho là tạo ra để vinh danh chính Primarch Leman Russ, và nó hiện là thánh vật của Blood Ravens. Vũ khí này hoàn toàn đúng với cái tên của nó, có khả năng chém tất cả mọi thứ một cách dễ dàng. Blood Raven đã tặng nó cho Space Wolf. Tuy nhiên, Space Wolves thì lại chẳng mặn mà gì với nó. Thật khó mà chấp nhận một món quà tri ân khi nhìn nó giống hệt một món đồ vừa bị chôm mất từ trong kho của chính họ. Price of the Iron Wolf. Đây là cây rìu năng lượng Fenris thứ 5 nằm trong tay Blood Ravens. Vũ khí này xuất hiện trong chiến dịch của Chapter tại Cadian Primus, nơi họ được triển khai để quét sạch sự hiện diện của tộc Exodite. Vì những lý do không được giải thích, Bjorkston, một Iron Priest của Space Worms, cũng có mặt cùng Blood Ravens trong chiến dịch. Sau một trận chiến khốc liệt, ông ta được cho là đã thấy và nhận xét rằng cây rìu này đúng là một chiến lợi phẩm tuyệt vời. Chắc Blood Raven đã nghe và nghĩ rằng đây đúng là một câu nói hay, vì vậy đã biến nó thành chiến lợi phẩm của họ. Chắc có lẽ đã quá chán hoặc Space Wolf đã bắt đầu cất mấy cây búa của mình kỹ hơn, nên Blood Raven đã chuyển sang một món khác để nó được đa dạng chủng loại hơn. Trong số đó có Cunning of the Night Wolf. Nó là một khẩu súng bắn tỉa tinh xảo, khắc các ký tự cổ, rune, và được căn chỉnh cực kỳ chuẩn xác. Theo câu chuyện chính thức, nó được Volun Thundertooth, một rune priest của Space Worms, tặng cho trung sĩ trinh sát Scout Sergeant Cyrus thời bấy giờ. Với lý do là vì cả hai từng phục vụ cùng nhau trong biệt đội Death Watch, và vũ khí này được gửi đến kèm một tin nhắn bí ẩn. Tôi nghĩ anh sẽ cần thứ này đấy, bạn cũ. Nghe thì rất cảm động, rất chi là đồng chí. Nhưng với Death Watch hay Space Worms, họ luôn giữ cổ vật của mình rất kỹ và sẽ không có chuyện mang tặng cho người khác, đặc biệt là quả máu. Khả năng cao là Volun chẳng gửi khẩu súng nào cả. Chỉ là Cyrus mang nhầm khẩu súng, và có khi mẩu giấy đó cùng khẩu súng thì lại dành cho một người nào khác cũng nên. Tiếp theo sẽ là một khẩu súng Stormbolter Gilded Truth. Nó là một khẩu Stormbolter uy lực, khắc các ký tự cổ Fenris về lòng quả cảm và sự cuồng nộ, từng được sở hữu bởi Ulrich the Slayer trong cuộc chiến Armageddon lần thứ nhất. Nhưng bằng cách nào nó rời khỏi tay Ulrich vẫn là một ẩn số. Tuy nhiên, theo lời Blood Ravens, Space Worms đã được lệnh không đòi lại nó, và Ulrich được cho là đã nói nó sẽ tiếp tục công việc mạ vàng của mình giữa các chapter khác. Đó cũng là ý chí của các chữ rune. Chúng ta vừa nói qua về 5 cây rìu, 2 cây súng, và giờ sẽ là một bộ giáp năng lượng. Mercy Approach. Nó là một bộ giáp năng lượng, Power Armor, độc đáo, nổi tiếng với luồng khí lạnh tỏa ra liên tục. Nó cũng mang lại khả năng kháng vũ khí lửa vượt trội. Tuyên bố chính thức cho rằng bộ giáp này được chế tác dưới sự hướng dẫn của Iron Priest Bjorkston sau chiến dịch quét sạch Cadian Primus. Khả năng cao là Bjorkston đã bị lũ quạ này trấn lột sạch sẽ, và vì quá xấu hổ nên ông ta không dám thừa nhận chăng. Cuối cùng trong danh sách này cũng là một bộ giáp khác, The Wolf Badin. Nhìn qua thì chỉ là một bộ Power Armor bình thường. Theo hồ sơ của Chapter, cái tên này xuất hiện sau một cuộc quyết đấu giữa hai Tech Addict của Omnicia, khi cả hai đều đòi quyền đặt tên cho bộ giáp. Câu chuyện kể rằng cái tên được chọn để vinh danh bản tính nóng nảy như lửa của Space Worms. Điều này nghe chẳng hợp lý chút nào, vì Tech Addict hiếm khi lao vào ẩu đả vì mấy chuyện vặt rảnh rỗi, nhưng Space Worms thì có. Khả năng cao khi hai ông giáo này đánh nhau để giành bộ giáp, một thanh niên Blood Ravens đã chôm mất khi họ không chú ý. Thật buồn cười khi thấy một chapter không liên quan gì đến Space Wolf, nhưng có khi lại có nhiều cổ vật của Space Wolf hơn cả những người kế thừa từ Space Wolf. Tôi không biết vô tình hay cố ý, nhưng việc Blood Raven sở hữu nhiều cổ vật của Space Wolf lại làm tôi nghĩ đến việc của Space Wolf và Thousand Sun. Mấy đống cát này cũng rất nhiều lần cố ý chôm chĩa một món cổ vật nào đó của Space Wolf để làm phép và chơi bùa mấy Furry Boy này. Theo như thông tin không chính thức về nguồn gốc của Blood Raven, thì họ không phải là hậu duệ của một trong những chapter sáng lập trung thành đầu tiên, mà là của quân đoàn phản bội Thousand Suns. Vì trước khi hành tinh quê hương Prospero của Thousand Suns bị Space Worms phá hủy trong cuộc nổi loạn Horus, quân đoàn 15 đã phái một phần lực lượng của họ đi xa khỏi hành tinh quê hương trong hạm đội của quân đoàn. Những Astartes này không bị đưa đến Eye of Terror theo thỏa thuận, mà thủ lĩnh Magnus the Red của họ đã ký với Jin để cứu mạng quân đoàn trong sự sụp đổ của Prospero. Điều này có nghĩa là chapter Blood Ravens thực chất không phải là một chapter kế thừa, mà về mặt kỹ thuật là tàn dư của một trong những quân đoàn sáng lập đầu tiên, mặc dù với một quá khứ đen tối và ô uế. Trong cuốn sách Dawn of War, Ascension tiết lộ rằng tổ tiên của Blood Ravens đã xây dựng một thế giới tuyển mộ trên đỉnh một tiền đồn cổ xưa của Necron trong thời kỳ Horus Heresy. Với sự giúp đỡ của Craftworld Adari, hai chủng tộc đã phối hợp nhịp nhàng, sử dụng các kỹ năng và bùa chú tâm linh của Adari để phong ấn lực lượng Necron nằm dưới lớp cát vào trạng thái ngủ đông tâm linh. Sau đó, Space Marines thời Horus Heresy được Adari giao nhiệm vụ bảo vệ tiền đồn này nhằm ngăn chặn mối đe dọa từ Necron.
nhưng họ đã bí ẩn bỏ rơi nó. Trong tiểu thuyết A Thousand Suns của Graham McNeill, một nhà sử học kiêm người ghi chép lịch sử Callista Eris đã nhìn thấy một viễn cảnh về tương lai đầy máu và một con quạ, và một nhà ngoại cảm thuộc nhóm người ghi chép lịch sử phục vụ cho Thousand Suns cũng có một viễn cảnh về những con quạ, những đứa con lạc lối và một con quạ máu. Chúng kêu gọi sự cứu rỗi và tri thức, nhưng điều đó đã bị từ chối. Điều này có thể ngụ ý rằng Blood Ravens là hậu duệ của dòng dõi gen của Thousand Suns. Đồng thời, một trong 4 giáo phái bí truyền của các Librarian tạo nên quân đoàn Thousand Suns trước cuộc đại phản loạn được gọi là Corvidae, và biểu tượng của họ là đầu một con quạ đen. Do đó, có thể Blood Ravens là những Astartes của Thousand Suns, phần lớn thuộc về giáo phái Corvidae. Callista không chỉ dự đoán sự hủy diệt trong tương lai của hành tinh quê hương cổ xưa Prospero của Thousand Suns dưới tay Space Wolves, mà bà còn có thể đã mô tả sự hình thành cuối cùng của Blood Ravens trung thành. Trong cơn hấp hối cuối cùng, Callista cũng hét lên trong đau đớn về những con quạ máu và rằng chúng lạc lối, kêu than tìm kiếm người cha vô danh của mình. Trong cơn hấp hối, bà tuyên bố rằng chúng sẽ được định nghĩa bởi nhu cầu tìm kiếm kiến thức và cổ vật, một hoạt động quan trọng mà Blood Ravens thường theo đuổi, đặc biệt là trong hành trình tìm hiểu thêm về nguồn gốc của chính mình. Trong tiểu thuyết Dawn of War, Tempest của C.S. Goto, trong một sự kiện trên thế giới Arcadia, một thế giới thư viện huyền thoại của tộc Halloween bí ẩn, một Librarian của Blood Ravens tên là Rama bị mất trí nhớ và gia nhập nhóm chiến binh hỗn loạn khét tiếng Prodigal Sons, lúc đó do pháp sư tối cao Ahazek Ahriman lãnh đạo. Trong thời gian ở cùng nhóm chiến binh này, Ahriman gọi Blood Raven bằng nhiều danh xưng khác nhau như con trai của Ahriman, bạn của Ahriman và người anh em thất lạc. Bằng chứng tiếp theo cho thấy mối liên hệ giữa Thousand Suns và Blood Ravens khi Rama phát hiện ra một cuốn sách cổ của tộc Audari được gọi là Unfounding, mà trên bìa sách lại mang biểu tượng bí ẩn của Blood Ravens. Ahriman thừa nhận rằng ông ta cũng từng sở hữu một bản sao của cuốn sách này và một bản khác thuộc sở hữu của Azaria Vidya, Chapter Master của binh đoàn Blood Ravens vào thiên niên kỷ thứ 37. Ahriman nói, ta biết Vidya rõ hơn ngươi tưởng đấy. Ông ta cũng nói với Rama, chúng ta không khác nhau là mấy. Chúng ta không phải lúc nào cũng khác nhau. Đã có một thời, rất lâu trước khi biến đổi xảy ra, khi binh đoàn Thousand Suns của Magnus mặc bộ giáp đỏ máu của vị Primarch của họ. Mặc dù những manh mối này rất hấp dẫn, nhưng không có lời giải thích nào thêm về ý nghĩa chính xác của nhiều câu nói này. Nhưng cũng có thể Ahriman đang bịp họ, vì với tư cách là một tín đồ của Jin, là bậc thầy về lừa dối và mưu mẹo, người có thể đã cố gắng thao túng Rama để lợi dụng Librarian của Blood Ravens cho mục đích riêng của mình ngay từ đầu. Kể từ khi Blood Raven được Game Workshop công nhận là một chapter chính thức sau khi ra mắt trò chơi PC Dawn of War, nhiều nguồn tin đã đưa ra những gợi ý tinh tế cho thấy Blood Ravens thực chất là một chapter kế thừa trung thành của Thousand Suns. Cụ thể, số lượng Librarian cao bất thường và sự tập trung chính của chapter vào việc theo đuổi tri thức rất giống với những đặc điểm từng định hình Thousand Suns trước khi bị Chaos tha hóa. Một mối liên hệ như vậy với một quân đoàn phản bội bị khinh miệt cũng sẽ là một sự ô nhục khủng khiếp và sẽ giải thích tại sao di sản di truyền của Blood Ravens có thể đã bị thế hệ Astartes sáng lập của chapter cố tình che giấu khỏi hồ sơ của đế chế. Trái ngược với bằng chứng này là lời của tác giả Laurie Golding thuộc Game Workshop và Black Library, người đã bác bỏ một cách rõ ràng trên diễn đàn Taptak First Expedition Warhammer 40.000 rằng Blood Ravens là hậu duệ của Thousand Suns. Tuy nhiên, Golding không đưa ra bằng chứng nào khác và không rõ liệu nhận xét đó được đưa ra với ý định nói đùa hay không. Nhưng theo tôi, với việc ham học hỏi giống ai đó, số lượng Librarian rất nhiều, cùng với sở thích chôm chĩa đồ của Space Wolf, thì tôi nghĩ khả năng cao họ chính là con cháu của Thousand Suns. Vậy tóm lại, Blood Raven và Space Wolf có liên quan gì đến nhau không? Có, họ liên quan đến nhau vì Space Wolf là nạn nhân lớn nhất của chiêu trò hai ngón của đám quạ này. Nhưng họ cũng chẳng liên quan đến nhau, vì về cơ bản là Space Wolf cũng chẳng ưa thích gì bọn này, vì bọn nó chơi phép hơi nhiều mà. Wolf thì khá ghét chuyện đó, cũng như việc tụi nó thó đồ của họ. Trong vô số chapter mà đế chế có, đa phần họ là những người cực kỳ nghiêm túc và không thú vị lắm, trừ khi họ ngầu một cách quá đáng như Cacharodon, hay họ đông một cách dã man như Ultramarine. Blood Raven xuất hiện, một chapter đặc biệt và rất riêng. Chúng ta nhắc đến Blood Raven không phải vì bọn này đánh nhau giỏi hay chiến thuật hay, mà vì tụi nó sẽ tháo sạch những thứ có giá trị và có vẻ có nhiều tri thức trên người bạn. Kèm theo đó là lý do rất thuyết phục, bạn tặng nó cho họ, hoặc lý do nghiêm túc hơn là họ đặc biệt làm một cái giống hệt, hay đúng hơn là lấy món đó từ bạn và tặng lại cho bạn. Sau đó bạn không thèm nhận và thế là họ mang về làm cổ vật cho riêng họ. Nice.